Bướm và sâu. Có một con bướm vàng xinh đẹp suốt ngày bay lượn, vừa chập chờn hạ cánh đầu xuống cánh hoa này đã lại vội bay sang đóa hoa khác. Vốn tính hay hậm hĩnh, cho nên khi gặp mấy đóa hoa sâu, bướm dở giọng khinh bỉ khích bác những con sâu đang cuốn mình ẩn bên trong. Này bọn sâu kia, trông chúng bay sao mà tởm thế? Sao bọn bay lại dám vào ẩn nấp ở trong những bông hoa xinh đẹp, làm cho nó sớm tàn héo như vậy? Trời sinh ra hoa là để cho họ nhà bướm chúng tao, nó phải dành cho chúng bay. Thật, chúng bay đúng là đồ ăn hại. Sâu bèn cãi lại: Không anh bướm ơi, hoa là chỗ ở của chúng tôi. Chúng tôi đã sinh ra và đã lớn lên ở đó. Chính họ nhà bướm các anh đã hút hết nhụy hoa, làm hoa mau tàn, chứ đâu phải tại chúng tôi. Nghe đến đây, bướm liền to tiếng ngay: Bọn sâu dơ bẩn kia, không được sắc láo như vậy. Trong muôn loài chúng bay thấy có ai đẹp bằng tao không nào? Chỉ có chúng tao, họ nhà bướm mới xứng đáng là chủ nhân của các loài hoa, mới có quyền hưởng hương, sắc và cả nhụy ngọt của hoa mà thôi. Sâu nghe giọng kêu căng của bướm, liền ôn tồn bảo: Anh bướm ơi, đừng nên to tiếng như thế, hãy nhìn lại sau gáy mình cái đã. Anh có biết không, xưa kia anh cũng là sâu thôi, cớ sao bây giờ anh lại dở giọng kênh kiệu và khinh bạc chúng tôi như vậy? Bỏ quên dòng giống gốc gác của mình thì có gì để mà tự phụ, để mà lên mặt dạy kẻ khác? Bướm không sao cãi được, đành im lặng chuồn mất. Ngạn ngữ có câu: Thành bướm đừng có quên sâu. Đó là một lời nhắc nhủ đáng quý đối với ai mau quên nguồn gốc của mình.